dễ chịu luôn và rất là nhẹ nha, nhưng mà nó chắc nha các bạn. Đây nè, nó cho mình cái cảm giác nó cực kỳ cảm tình luôn. Hi, all my friend. Welcome to Unboxing and Review the Transformers show today. Hi, xin chào tất cả các bạn. Chào mừng tất cả các bạn đến với show Unbox Review Transformers của mình ngày hôm nay nha. Và hôm nay tiếp tục trước mặt mình có một cái hộp màu đen thui. Lần nào các bạn thấy cái hộp màu đen là các bạn hiểu mình chuẩn bị làm cái gì rồi ha. Và hôm nay sẽ là Ironhide đến từ HZ Studio và được sơn bởi L8 Studio nha các bạn. Bây giờ bắt đầu mình sẽ unbox ngay nha. Let's go. Rồi, bây giờ mình sẽ unbox ngay nha. Chờ đợi cái giây phút này cũng khá là lâu rồi các bạn. Cho mình mấy cái này chắc để lâu chùi quá các bạn. Cái đó đây. Mình xem cái gì trong đây. Cái này là một cái pot gì đây. Rồi. Một cái pot y chang như vậy luôn nha các bạn. Cái này là cái dây sạc nè. Em này là có cái sạc nha các bạn. Cái này có led ha. Đây là cái súng nè. Quá là đẹp luôn. Cái súng thứ hai này các bạn. Cái đây là cái súng gắn trên tay lớn nè. Quá là chi tiết khủng khiếp luôn các bạn ơi. Cái súng tiếp theo nè, rất là tinh xảo nha. Tiếp theo là một cái port như thế này và hai cái mảnh như thế này nha các bạn. Rồi bây giờ mình xem thử còn cái gì trong này. Nó cho mình thêm hai cái port như thế này nè và một cái túi nhỏ. Một cái port gì đây rất là nhỏ, mình cũng chưa biết luôn. Đây các bạn. Và cuối cùng là nhân vật chính của chúng ta ngày hôm nay. Cái này phải thực sự là cẩn thận luôn. Đây là em Ironhide đến từ HZ Studio và được sơn bởi L8 nha các bạn. Cực kỳ tinh xảo nha. Ok, bây giờ bắt đầu mình sẽ đi ngay vào phần review nha. Vừa rồi thì mình đã unbox xong em Ironhide DMK đến từ HZ Studio và được sơn bởi L8. Tất cả các port mình có để trên bàn nha các bạn, mình nhắc lại một lần nữa nha. Rồi, nhân vật chính của chúng ta ở đây ha. Và có hai cái phần cánh tay như thế này. Rồi mình sẽ có hai cái khẩu súng lớn nè. Rồi hai súng nhỏ và một số cái port nhỏ dưới đây ha. Và quan trọng là một cái dây sạc như thế này ha. Và em này vẫn chưa ở dạng hoàn thiện. Bây giờ mình sẽ đi ngay phần lắp ráp nha. Vừa rồi thì mình đã hoàn thành tất cả các bước lắp ráp để hoàn thiện em Ironhide DMK nha các bạn. Và trước khi vào review mình cũng muốn nói chút xíu về Ironhide nha. Như các bạn đã biết thì Ironhide là một thành viên lâu đời nhất và không thể thiếu trong biệt đội Autobot. Thậm chí có thể gọi là đội phó và chỉ đứng sau Optimus Prime thôi nha các bạn. Ironhide được xây dựng là một nhân vật tuy nóng nảy, cục tính nhưng lại rất lạc quan, vui vẻ và cực kỳ trung thành nha. Ai là người luôn xông pha phía trước khi chiến đấu? Ironhide. Ai là người luôn ở bên cạnh Optimus trong hoàn cảnh khó khăn nhất? Cũng Ironhide luôn các bạn. Ai là người sẵn sàng chiến đấu dù quân địch đông hơn hàng trăm lần? Ironhide. Điều này không bao giờ thay đổi, dù có đôi lúc không đồng tình với quyết định của Optimus nhưng Ironhide luôn ủng hộ và trung thành với vị lãnh đạo của mình nha. Và Ironhide nổi tiếng là chuyên gia vũ khí và chúng ta hãy cùng điểm lại một số vũ khí Ironhide sử dụng và thường thấy nhé. Bên tay phải là khẩu Radion Rocket Cannon hay còn gọi là pháo tên lửa xuyên tâm. Bên tay trái là khẩu Plasma Launching Cannon. Đó là hai vũ khí chính nha các bạn. Ngoài ra còn có là Iron Shotgun, Heavy Iron Fire Gun, Rocket Cannon, Arm Gun, một số tên lửa phóng vân vân. Và trong một số phân cảnh chiến đấu với Crankcase thì ngoài những vũ khí có sẵn của mình thì Ironhide còn sử dụng là Double Barrel Shotgun của Showa nha các bạn. Và bây giờ mình sẽ đi ngay phần review nha. Let's go. Đầu tiên là phần tổng thể nha các bạn. Em này có chiều cao tầm khoảng 20cm. Các bạn xem qua một vòng nha. Và cực kỳ sát phim, thậm chí là còn nhiều chi tiết hơn nữa các bạn. Quá là tuyệt vời luôn. HZ làm cái khuôn này rất là tốt và L8 sơn cực kỳ đỉnh nha các bạn.
quá là đã luôn. Bây giờ mình sẽ đi ngay vào phần đầu nha các bạn. Ở cái phần đầu này thì các bạn xem nhé, cái đầu này nó nối với cái phần cổ bên dưới luôn, và ở phía trong này nó có một cái khớp cầu, thì mình có thể đẩy tới như thế này, đưa qua bên phải như thế này và đưa bên trái như thế này. Nhờ cái hệ thống khớp cầu thì mình có thể lắc được rất là nhiều hướng luôn. Và mình có thể xoay qua được như thế này luôn nha các bạn. Đó, xoay như thế này, và cái khớp này nó làm rất là chắc nha. Mình xoay mình thấy cái cảm giác nó chắc và nó rất là tốt luôn. Nó có một cái vị trí như thế này. Đây, mình có thể đẩy xuống như thế này. Thì khi đẩy xuống như thế này á, mình đẩy cái đầu này xuống nhiều á, nó sẽ không có bị chạm vào cái phần này nha. Cái đây là một chi tiết mình thấy cũng khá là hay ha. Và trên này họ sơn rất là đẹp luôn. Từng chi tiết nhỏ họ cũng rất là chăm chút. Những cái chữ Cybertron rất là nhỏ ở đây, các bạn có thể thấy nè, họ làm chi tiết rất là đẹp. Con mắt phải nó hơi nheo lại so với con mắt bên trái nha, rất là giống phim luôn. Và ở đây cái hệ thống này thì mình thấy rất là hay. Giá mà ở phía trên đây nè, cái chỗ vị trí cái khớp đầu nối với cái phần cổ nè, nó có một cái khớp nữa để mình xoay riêng cái phần đầu này thì mình sẽ thấy nó thích hơn. Tuy nhiên có thể là do ảnh hưởng bởi độ led hoặc gì đó nên cái này họ không có làm nha. Cái phần thân thì các bạn để ý nha, ở dưới này có một cái vị trí như thế này nè, mình có thể gỡ ra, và cái này là bằng cái POP 500 nha. Mình để vào thì nó sẽ hít vào nè. Và tại sao họ thiết kế lại cái chỗ này như thế này? Đây, cái phần thân này nè, là cái phía này là một cái khớp cầu. Đó, thì khi mà mình đẩy tới trước đó, đó như thế này nè, các bạn để ý nha, đó, nó sẽ trượt cái này xuống nè. Nếu cái này làm cứng á, thì cái này sẽ không đẩy được nha các bạn. Và cái này họ làm thì mình thấy chi tiết này khá là thông minh. Và cái phần thân này thì cái biên độ đẩy á, mình có thể đẩy tới trước như thế này, các bạn xem nhé, đẩy được một khoảng như thế này ha. Và đứng lên như thế này, không ngửa ra sau được, ngửa ra sau nó bị vướng cái giáp ở chỗ này ha. Và mình có thể lắc qua bên phải như thế này, đó, và lắc qua bên trái như thế này. Cái khớp này thì mình thấy khá là chắc, nó không cho mình cảm giác lỏng lẻo và nó rất là dễ chịu khi mình đẩy nha. Đó, và ngoài ra thì các bạn có thể xoay qua bên phải như thế này và xoay qua bên trái như thế này. Đó, thì nó không xoay được quá nhiều, nó bị vướng cái giáp nha các bạn. Cái này là cái hãng DMK thì chi tiết nó quá nhiều, tuy nhiên họ thiết kế như thế này cũng đã rất là cố gắng rồi. Cái này là cái cơ chế khớp cầu nên mình có thể lắc được rất là nhiều hướng như thế này, nó cũng khá là linh hoạt ha các bạn ha. Những cái chi tiết này nó sơn rất là đẹp luôn. Cái vị trí phía trước này nè, đó, nó sơn từ nhựa mà mình cảm giác như là cao su các bạn. Đó, mình nhìn cái chất nó mờ, nó đen mờ và nó như là cao su. Và ở đây cũng có một cái khớp nè, mình có thể lắc qua lắc lại như thế này để gia tăng cái biên độ cho cái phía trên nè. Các bạn để ý cái bảng số xe nè, nó làm rất là sắc nét và tinh xảo luôn. Những cái vị trí này nó đi với nhau rất là hài hòa, và cái màu gold này đi với những cái chi tiết màu đồng ở trên bên trong này mình thấy thật sự là rất là đã luôn. Ở phía sau này nhé, đây, một cái tổng hòa rất là tốt đi từ trên xuống dưới. Cái màu sơn màu đen bóng này họ làm nó ra cái chất mà cái màu sơn xe đó các bạn. Ở đây những cái chi tiết màu bạc họ cũng đánh pastel nhẹ một chút xíu, nó làm cho mình cái cảm giác nó trầy đi rất là hay ha. Và cái chi tiết ở đây rất là nhỏ luôn. Ở ngay vị trí này cũng có một cái logo Autobot nha các bạn, và họ làm dập nổi lên luôn nha. Và cái phía trước các bạn để ý nhé, ở đây nè, có hai cái phần đầu nè, họ làm cũng rất là tinh xảo luôn. Từng cái đèn xe nè, từng cái chi tiết detail ở nhỏ ở đây họ làm rất là kỹ luôn. Cái vị trí tản nhiệt trên này rất là nhỏ và họ cũng thể hiện rất là tốt. Ở đây mình có thấy có in cái chữ GMC C4000 và 4x4 nè, là thể hiện cái thông số kỹ thuật của cái chiếc xe GMC. Và các bạn để ý ở phía trước này nè, cái phần đầu xe nè, mình thật sự là nhìn nó mình vẫn hình dung được cái xe luôn các bạn. Và ở đây cái đèn xe nè, một chút xíu thôi nhưng mà họ cũng làm cái vị trí ở phía trong nó cũng có một cái vòng nhỏ y như cái đèn xe thật luôn, và mình nhìn nó cực kỳ tinh xảo. Những cái chi tiết nhỏ trong này họ cũng thể hiện rất là kỹ luôn. Đó, cái phần ngực ở phía trên nhìn xuống nè, và ở phía trong này nữa, ở phía sau các bạn để ý hai cái phần góc bên trong này nè, đó, những cái chi tiết này họ đều thể hiện những cái vị trí ở sâu nhưng họ làm kỹ thì tạo cho mình cái cảm giác khi mình nhìn vào nó tạo ra cái độ chi tiết và độ hút cho cái mô hình, và nó thực sự là nó rất là chân thật nha các bạn. Ở phía trước này thì cũng có hai cái mảnh giáp như thế này nha các bạn. Đó, các bạn xem nè, mình có thể lắc qua lắc lại như thế này ha. Và cái này là mình thấy giống như cái cơ chế khớp cầu đó, nó có thể lắc được rất là nhiều hướng nha. Tuy nhiên là nó cũng hơi hạn chế cái biên độ chút xíu. Nhưng mà ở đây họ vẫn làm cái mảnh giáp này có thể lắc được các hướng. Và ở phía sau này cũng vậy nè các bạn. Đây, mình có thể lắc được luôn nè. Các bạn để ý những cái giáp này nè, mình có thể lắc được các cái hướng nhích lên nhích xuống như thế này ha, đưa qua đưa lại như thế này luôn. Và tại sao họ làm như vậy mình cũng sẽ phân tích cái điều này nhé. Những cái mảnh giáp này nó vừa giúp cho việc tăng biên độ nó không có va chạm, và nó cũng giúp cho cái mô hình nó sinh động hơn. Khi các bạn phô dáng các bạn đẩy những cái giáp này đi những cái hướng khác nhau thì tạo ra cái mô hình nó sinh động, nó không có bị đứng một chỗ mà giống như là những cái mảnh giáp nó đang chuyển động thực sự. Và tiếp theo là cái phần tay, một cái phần cực kỳ thú vị luôn nha các bạn. Một cái hệ thống khớp nó rất là phức tạp đi từ bên này xuống bên này nha.
Rồi bây giờ mình sẽ nói luôn nha. Đây các bạn xem nhé, ở vị trí này nè mình có một cái khớp, mình có thể đẩy tới trước và đẩy ra sau như thế này, một nấc thôi, nhưng mà nó giúp gia tăng cái biên độ tay đưa ra phía trước và đưa ra phía sau. Mình không biết là dùng mô tả cái từ gì, nhưng mà cái này có vẻ giống khớp nảy và nó kêu tách tách tách, rất là dễ chịu luôn và rất là nhẹ nha, nhưng mà nó chắc nha các bạn. Đây nè, nó cho mình cái cảm giác nó cực kỳ cảm tình luôn. Tiếp theo là cái phần mảnh giáp này nè, cái mảnh giáp chỗ vị trí này nè là cái khớp cầu, mình có thể đẩy được các cái hướng như thế này ha. Đó, mình đẩy được các cái hướng như thế này và nó cũng rất là chắc nha, không có hề lỏng lẻo một chút xíu nào hết. Tiếp tục ở trên này lại xuất hiện một cái khớp nữa. Cái khớp này là bản lề đơn thôi, mình có thể lắc cái mảnh giáp như thế này nè. Đó các bạn xem nè, lắc sát xuống như thế này và đưa lên như thế này luôn. Đó. Và tiếp tục trên này lại xuất hiện một cái khớp cầu, mình có thể lắc cái mảnh giáp trên này nữa. Cái này là cái cánh cửa xe này các bạn. Và các bạn để ý không? Cái hệ thống từ dưới này đi lên đây nó đã rất là nhiều khớp, nó giúp cho cái phần giáp này sẽ cực kỳ linh hoạt và tạo được ra rất là nhiều cái hình dáng khác nhau luôn. Và vị trí bên trong nách này các bạn để ý nhé, nó có hai cái bánh xe. Cái này thì mình thấy nó chỉ là bằng nhựa thôi, mình bóp thử nhé. Hình như là chỉ là bằng nhựa thôi, nhưng mà nó làm cho mình cái cảm giác giống như là cao su các bạn. Và cái bánh này nó rất là chi tiết, cái vòng bánh đây nó có cái phần màu bạc đi với cái phần màu đen nè, được sơn bóng, và cái này nó làm còn hơi lệch chút xíu. Ở bánh xe này có những cái vị trí nó làm giống như là cái bánh xe nó bị cắt qua đi, và thực sự là rất là chân thực và chi tiết ở vị trí này. Và cái bánh này mình xoay được luôn nha các bạn. Nó có cái trục mình có thể xoay được luôn. Wow, quá là hay ha. Cái khớp lúc nãy mình lắc cái phần tay vào á, thì cái này chỉ là cái khớp bình thường thôi, nhưng mà mình thấy nó chắc nha. Và cái này nó giúp cái tay có thể xoay được 360 độ nè, các bạn để ý nè. Đó, mình xoay nha. Đó, nó như thế này ha, xoay được 360 độ luôn. Và tiếp theo đây các bạn để ý nha, phía bên trong này nè, nó có một cái khớp trên này, và cái khớp này là cái khớp nảy. Cái tiếng nảy rất là đã luôn. Đó các bạn để ý nha, mình làm nè. Đó, nó như thế này ha, đẩy lên như thế này, cách. Cái tay này có thể đưa ngược ra sau rất là cao, và sau đó mình sẽ đưa tới trước. Đó, các bạn xem biên độ nhé, nó được như thế này thôi, tuy nhiên cũng chưa hết nữa. Quá là đây, ở trong đây nó có một cái khớp nảy nữa. Đây, ngay trong góc phía bên trong này nè, mình có thể xoay ra sau như thế này và mình xoay ra trước như thế này. Cái này thì nó sẽ giúp cho cái tay này nó khá là linh hoạt về cái biên độ. Tuy là mình chưa biết là có thể gặp được tới trước nhiều hay không, nhưng nhờ cái hệ thống kết hợp giữa cái khớp xoay này và cái khớp gập này thì mình nghĩ cái tay này nó đang ở những cái vị trí khá là tốt, và cái tay này nó sẽ rất là tạo được những tư thế khác nha các bạn. Rồi thì ở bên trong này cũng xuất hiện, ở vị trí cùi trỏ nó xuất hiện một cái khớp nảy tiếp tục luôn, và mình có thể gập được như thế này nhá. Đây, mình cho các bạn xem nha. Đầu tiên như thế này ha, mình trượt ra hết như thế này, rồi mình gập nè, 1 nè, 2, 3, 4 cái lần nảy như vậy là cái tay nó gập được sát như thế này. Rồi mình làm lại cho các bạn coi biên độ nhé. 1, 2, 3, 4, rất là chắc, và cái tiếng nảy nó êm mà nó rất nghe nó đã, nó tấp nhỏ chứ nó không có đanh quá đanh, nghe cái tạo cái cảm giác nó khó chịu cho mình nhé. Những vị trí chi tiết, những con ốc, những cái chi tiết nhỏ xíu này hết cho mình cái cảm giác nó cực kỳ chân thật luôn. Tiếp theo là cái phần súng, thì khẩu súng bên trái là khẩu súng Plasma Launcher Cannon nha các bạn. Đây thực sự là rất là đẹp luôn. Ở đây nó có một cái khớp nè, mình có thể xoay được đây. Mình xoay được khẩu súng y trong phim cái khẩu súng này nó cũng xoay được như thế này ha. Và cái khớp này nó cũng rất là nhẹ nhàng nhưng cũng chắc, mình xoay thì nó giữ được chứ nó không có lỏng lẻo một chút xíu nào. Và các bạn để ý nha, những chi tiết trên này thực sự là họ làm mình không có thể dùng từ gì để diễn tả được, nó rất là tinh xảo luôn. Những cái đoạn dây điện các bạn xem nè, màu đỏ, màu tím và màu xanh nó đi với chút xíu cái đoạn màu vàng họ cũng sơn nữa, và cái chi tiết khủng khiếp quá các bạn ơi. Phía trên thân súng nè, những cái vị trí sơn màu đồng và đi màu kim loại đi với màu đen nó kết hợp, nó tạo thành cái sự mình biết mô tả sao hết, mình chỉ muốn các bạn nhìn ngắm trên cái video mình quay thôi, rất là đẹp luôn. Và trong này có led nha, chút xíu mình sẽ test cái đoạn led này cho các bạn xem. Về cái phần bàn tay này thì mình thấy nó cũng khá là đặc biệt, các bạn để ý nhé. Đây là một cái bàn tay rất là lớn, nó nối bởi một cái khớp ở trong đây. Thì trong đây là mình thấy nó là một cái khớp giống như cái khớp cầu. Mình có thể đây các bạn xem nè, mình có thể lắc một số cái hướng, tuy nhiên mình thấy nó rất là chặt và khó nha, nhưng nó làm được cái phần này thì nó cũng gia tăng cái biên độ cho cái tay này ha. Đó các bạn xem nè, đẩy xuống như thế này và đẩy lên như thế này, và có thể đưa lên một chút xíu và đưa xuống một chút xíu. Tuy nhiên rất là cứng nha, chỗ này các bạn phải dùng lực tì cái lực đây thì mình mới xoay được cho tốt nha, chứ còn không là nó rất là khó luôn.
Và tiếp theo ở cái phần bàn tay này nó có một cái khớp này chỉ có thể đưa lên như thế này và gập xuống như thế này thôi. Cái này nếu mà nó làm cái khớp cầu để xoay lắc được nhiều hướng thì mình thấy nó sẽ tốt hơn. Tuy nhiên có thể là do ý đồ của cái tay này cầm súng nên họ muốn chắc chắn hơn nên họ làm như vậy thôi. Và một điều mình đánh giá rất là cao cho cái khuôn của HZS, tất cả các ngón tay nào đều là ngón tay full ngón nha các bạn. Đó, từng cái khớp này đều có ngón và họ làm bằng cái con vít nè, các bạn thấy không? Cái vít nó vít từng cái khớp và nó sơn cái màu đen luôn. Riêng cái ngón cái thì là được làm bằng cái khớp cầu, có thể xoay được rất là nhiều hướng và mình có thể gặp được luôn các bạn. Cái này là một chi tiết mình đánh giá rất là tốt. Và nó cũng được sơn cái màu bạc kết hợp cái màu đen và cái màu đồng ở đây, y chang trong phim luôn, rất là hay cho các bàn tay này ha. Và tiếp theo phần tay bên tay phải nó cũng y chang như bên tay trái nha các bạn. Tuy nhiên là cái súng là cái khẩu súng khác ha. Cái khẩu này là khẩu Radio Rocket. Đây là một trong những cái vũ khí chính của Iron 2 và các bạn xem nha. Ở đây nó cũng có một cái khớp mình có thể xoay được rất là nhiều hướng và nó chặt nha, y chang trong phim luôn. Và các bạn để ý chi tiết trên này nè, thực sự là hai cái súng này là những cái điểm nổi bật nhất trong cái mô hình này luôn. Họ làm cái chi tiết cực kỳ tinh xảo luôn các bạn. Thực sự mình không biết mô tả như thế nào, quá là đẹp các bạn. Để ý những chi tiết nhỏ, họ cũng chăm chút những cái vị trí chút xíu luôn. Và trên này nó cũng có cái led nha các bạn. Tiếp theo là về cái phần chân nha các bạn. Rồi thì ở bên trong này cũng là một cái khớp cầu nè, mình phát hiện ra là một cái khớp cầu nhưng mà họ làm cũng rất là chắc chắn. Đây, đầu tiên là mình sẽ có cái biên độ ngang, nó sẽ đá lên được như thế này nha các bạn. Không có quá nhiều ha, tại vì trong này nó đã bị vướng giáp cái vị trí phía trong này rồi. Đây, mình đá lên như thế này thôi và mình đưa xuống như thế này. Tiếp theo là cái biên độ đá lên phía trước. Thì biên độ đá lên phía trước các bạn để ý nhé, ở phía trước này nó có một cái giáp như thế này nè. Đó, cái giáp này nó có hệ thống khớp cầu, mình có thể xoay được các cái hướng luôn và mình có thể gỡ ra được luôn nha các bạn. Rồi, mình lắp lại nha. Mình sẽ lách nó qua một chút xíu như thế này. Đó, rồi sau đó mình sẽ đá lên nè. Đó, nó sẽ đá lên được như thế này nha các bạn. Đầu tiên là chỉ đá lên được như thế này thôi. Tuy nhiên đây là hệ thống khớp cầu nên mình có thể lắc lên như thế này. Rồi sau đó nè, các bạn xem nè, mình có thể đá lên cao hơn được một chút xíu nữa. Đó, nếu mình lách cái chân ra và mình kéo lên thì nó sẽ cao hơn được một chút xíu nha các bạn. Đó, sau đó các bạn đưa xuống, các bạn lách nhẹ nhàng, các bạn đưa lại vào thì nó sẽ xuống được nè. Rồi ở phía sau cũng tương tự như vậy, là mình sẽ đưa ra như thế này. Đó, rồi mình lách, mình đưa lên cao. Đó, các bạn xem nè, biên độ nè, nó đưa lên cao như thế này luôn và nó giữ được nha các bạn. Khớp cầu nhưng mà rất là chắc ha. Đó, nó đưa lên được như thế này luôn ha, rất là tốt luôn ha. Rồi mình sẽ đưa xuống lại nha. Khi đưa xuống lại thì các bạn lách nó ra và nhẹ nhàng đưa nó xuống. Và một điều rất là thú vị nha các bạn, lúc đầu mình nghĩ là cái này nó chỉ là khớp cầu và nó di chuyển bằng cái vị trí khớp cầu như thế này thôi. Nhưng mà khi mình gỡ ra đó thì mình phát hiện ở trong này nó có một cái khớp nối nữa nha các bạn. Và cái khớp này là khớp nảy luôn, các bạn xem nè. Đó, các bạn nghe cái tiếng không? Rất là chặt và tốt luôn. Tiếp theo là cái phần đầu gối. Thì cái đầu gối này là một cái vị trí rất là đặc biệt nha các bạn. Các bạn để ý sâu bên trong này nó có một cái vị trí như thế này, nó lòn qua ở bên trong này nè. Và khi mình bẻ nó sẽ trượt theo cái giáp này, nó nối với cái giáp này, nó trượt theo cái đầu gối. Các bạn xem nhé. Và cái khớp này là cái khớp nảy, nó rất là chắc chắn luôn nha. Sự là cái chuyển động giáp nhìn rất là đẹp nha các bạn. Nó gập được như thế này cũng khá là tốt ha. Đây, nó gập được gần như là 90 độ luôn các bạn. Và nó giữ được từng vị trí luôn nha. Nó trượt theo nè. Wow, rất là hay luôn. Và cái hệ thống piston trong này họ làm cũng rất là chi tiết. Nó làm cho mình tạo cảm giác hợp lý và cơ khí. Về cái phần bàn chân phía dưới thì cái bàn chân này là một cái bàn chân rất là lớn luôn. Và nó cũng có khớp nảy nha các bạn. Các bạn xem nhé. Đây, mình bẻ lên được một lần nè, trượt xuống 1, 2 như thế này. Đó, và nó rất là chắc chắn luôn. Ở cái phần bàn chân này thì các ngón chân này đều có khớp nha các bạn. Mình có thể gặp được như thế này ha. Đó, ở giữa cũng gặp được nè. Và cái ngón chỗ này cũng có cái khớp gặp nè. Và một cái điều đặc biệt là cái bên hông này nè các bạn. Có khớp nảy nha. Mình có thể gặp xuống như thế này và đưa lên như thế này. Các bạn nghe tiếng không? Cách nè. Đó. Và một cái điều nữa là các bạn để ý nhé, phía bên trong này nè, nó nối ra cái phần sau luôn. Khi các bạn đẩy cái phần này đi nè, đó, thì cái gót ở phía sau này nó cũng trượt theo nè các bạn. Để các bạn nhìn đó. Đó, trượt theo nè. Đó, trượt theo nè. Tuy là nó không nối phía trước nha, nó nối bằng cái lõi chỗ này thôi và nó sẽ trượt theo luôn. Và cái chi tiết chân này thực sự là mình thấy họ làm cũng rất là tốt.
Tại vì cái thân mình này nó khá là to nên cái phía dưới này toàn bộ cái bàn chân nó sẽ bè ra để nó tạo cái tư thế và nó giúp cho phần thân đứng vững hơn khi mình spô những cái dáng khác nha các bạn. Và họ sơn cũng rất là tốt luôn, những cái màu vàng, màu kim loại đi với màu đen kết hợp những chi tiết máy đây nó đi từ trên xuống dưới, thật sự là rất là hay luôn các bạn ơi. Về led có trên em Iron 2 này thì đầu tiên các bạn để ý nhé, ở phía sau này nó có một cái vị trí công tắc nè, mình sẽ bật vào công tắc này để khởi động hệ thống led nha. Và cái hệ thống led này là sử dụng ở cái phần thân thôi nha các bạn. Và khi hết pin á, mình sẽ dùng một cái sợi dây họ cho kèm nè, mình gắn vào đây đó, rồi nối vào máy tính là mình sạc được nha. Cái này thì một chi tiết họ làm rất là hay và tiện sử dụng luôn nha. Rồi mình sẽ bật thử nhá. Đầu tiên sẽ là đó, đầu tiên là nó sáng cái phần mắt ha. Và cái led này các bạn để ý nha, màu xanh nó đậm chứ nó không có bị lóe ra rất là nhiều, nó ẩn vô trong mắt. Cái màu led này nó ẩn vào trong mắt, nó không có bị lóa ra, làm cho con mắt nó rất là thật nha. Tiếp theo nè, bật cái hệ thống led của cái phần thân lên các bạn, để thấy không đó, nhưng mà lúc này thì con mắt nó sẽ tắt và phía sau này nó cũng sáng nè các bạn đó. Rồi mình bật thêm một lần nữa thì lúc này là con mắt và toàn bộ cái hệ thống led trên này nó đều sáng luôn. Và cái led này thực sự họ làm rất là đẹp, nó làm cho mình thấy là cái sự tinh xảo đó. Lúc đầu mình nói ở vị trí hai cái đèn này nè, mình nói là cái sự chân thật của nó. Thực ra bên trong này cũng có một cái led nhỏ xíu luôn. Thật sự cái đèn này nó rất là nhỏ, các bạn nhìn ngón tay của mình nè, nó chút xíu luôn nhưng mà họ vẫn độ cho nó sáng lên được, thật sự là rất là đẹp luôn các bạn. Tiếp theo về khẩu súng bên phải nha các bạn, ở đây có một cái công tắc như thế này ha, mình ấn vào nè đó thì nó sẽ sáng luôn. Và cái led này mình thấy nó rất là mạnh nha, tại vì cái này ánh sáng nó hơi nhiều nhưng mà nếu mà tối thì mình thấy nó rọi rất là xa luôn. Và cái này nó dùng pin nha các bạn, mình sẽ lắp pin ở phía bên trong này nè. Rồi tiếp theo là cái súng bên trái thì bật ở phía sau đây nha các bạn đó, mình ấn vào ha, và cái này nó hiện lên cái led màu xanh y chang trong phim luôn. Thực sự là hệ thống led ở đây rất là đẹp. Và đây là cái khẩu súng đi kèm nha các bạn, đây là cái khẩu súng nhỏ ha, Iron Shotgun nè, chi tiết cũng rất là sát phim luôn, cực kỳ đẹp. Họ sơn cái màu xám đi với cái màu đen bóng nè, và cái vị trí trên này cũng có cái lỗ sau nè. Giá mà họ độ được cái led cho cái này nữa thì mình thấy nó sẽ hay hơn các bạn ha. Rồi tiếp theo là cái khẩu Heavy Iron đây, cái khẩu này là cái khẩu lớn hơn. Cái chi tiết của khẩu này thì họ làm còn hơn cái khẩu nhỏ nữa. Và ở trên đây các bạn để ý những cái nòng nè, từng cái nòng nó xếp với nhau, nó đi từng cái đoạn này, rất là chân thực. Trên này họ cũng đục những cái lỗ ha, những cái chi tiết rất là nhỏ. Và lúc đầu các bạn để ý không, có một cái port nhỏ như thế này nè, bắt rời đó là mình gắn vào phía bên này ha. Quá là đẹp luôn. Và bây giờ mình sẽ cho em Iron 2 cầm thử cái súng này nhé. Đó, như thế này là em Iron 2 cầm được súng rồi nha các bạn, cũng tương đối là chắc ha. Vừa rồi thì mình đã unbox và review xong cho các bạn xem em Iron 2 DMK đến từ HZ Studio và được sơn bởi L8. Tổng kết lại một chút xíu nha, em này một em hàng cực kỳ chi tiết và đẹp luôn. Và HZ đã làm cái khuôn rất là tốt, những cái khớp nó thực sự rất là tốt. Một con hàng DMK nhiều chi tiết mà khớp như thế này thì quá là tuyệt luôn các bạn. Các bạn thấy sao hãy cho mình biết cái phần comment nha. Nếu thích hãy cho mình một like, một share, bấm nút subscribe ủng hộ mình, và nếu chưa bấm nút chuông hãy bấm nút chuông để đừng bỏ qua những video clip tiếp theo của mình nha. Và bây giờ nán lại một chút xíu đi ngay phần số in nha. Let's go.